Hello mọi người! Ngày hôm nay, Chloe và Romand sẽ kể cho mọi người nghe một câu chuyện đặc biệt. Câu chuyện này sẽ được kể theo mặt cảm xúc của một cô gái khi yêu. Và cũng như bất kỳ câu chuyện tình yêu nào cũng có những màu sắc rất riêng, thì trong câu chuyện của Chloe, những loài hoa sẽ tượng trưng cho tâm trạng của cô nàng và cô sẽ thể hiện tâm tư của mình qua những màu son yêu thích. Bây giờ thì chúng mình hãy cùng bắt đầu mối tình này cùng với Chloe và dòng son Zero Matte Lipstick nhé! Câu chuyện tình yêu bắt đầu bằng hoa tulip nhẹ nhàng, e ấp, chỉ chờ gặp đúng người để nở rộ. Chloe nghĩ không màu son nào phù hợp hơn là Dusty Pink cho những lúc lòng chờ cảm thấy lâng lâng một cách dễ chịu như thế này. Và Dusty Pink là một tông hồng đất lạnh nên dễ kết hợp với bất kỳ kiểu makeup nào. Rất phù hợp để dùng hàng ngày trên hầu hết các tông da luôn. Đây là dòng son lì dạng thỏi của Romand và Chloe rất thích chất son mịn lì, ôm trọn môi mà không làm khô môi này. Rồi cũng tới ngày hẹn hò đầu tiên, một ngày đầy sự hồi hộp và phấn khích. Chloe nghĩ các cô gái nên chọn màu son mình cảm thấy tự tin nhất cho ngày này. Và riêng Chloe thì chọn cho mình màu Sweet Pea, một màu hồng tím rất nịnh da. Với những màu son hồng thì Chloe nhận thấy chất son lì sẽ tạo cảm giác cool hơn, dễ dùng hơn và không bị sến. Thật ra đây cũng không phải là tông màu mà Chloe sẽ nghĩ đến đầu tiên khi dùng hàng ngày. Nhưng những ngày đặc biệt thì phải khác và phải nổi bật hơn chứ nhỉ? Và Sweet Pea có vẻ đã giúp cô nàng gây ấn tượng với anh chàng trong cuộc hẹn này rồi. Và rồi mình sẽ đến giai đoạn nhớ nhung, trở về với những ngày bình thường sau những cuộc hẹn, cảm thấy thiếu thiếu một chút gì đó hoặc là một ai đó, mơ màng và cảm thấy nhỏ bé như những bông hoa baby. Lúc này thì tông màu nude sẽ phản ánh tâm trạng của cô gái đúng nhất. Màu Envy Me trong nhóm màu nude chính là một màu nâu salmon. Có thể xem là một trong những màu nude nhạt của collection này mà Chloe thấy rất hợp với tông da châu Á. Bạn có thể dùng những màu nude nhạt này riêng hoặc dùng làm base cho những màu đậm hơn lên trên cũng rất xinh đó. Một tip cho các bạn môi hơi khô là mọi người có thể dùng thêm son dưỡng ít bóng là lớp dưỡng trước khi dùng son nhé. Falling in love có lẽ là cảm giác tuyệt vời nhất. Nó đặc biệt và đáng được trân trọng, nâng niu như một cành hoa mẫu đơn. Màu đỏ đậm luôn tượng trưng cho sự mạnh mẽ. Và Chloe nghĩ rằng một khi đã chọn được tông son đậu của mình thì sự quyến rũ của các cô gái sẽ tự động được nhân lên rất nhiều lần. Không cần trang điểm cầu kỳ gì cả. Và thậm chí Chloe cũng không có chút màu mắt hay màu má gì trong makeup lúc này, mà chỉ dùng mỗi màu son Red Carpet, một màu đỏ lạnh sáng da và trắng răng. Nếu bạn sợ dùng son đỏ quá đậm, Chloe nghĩ là những sắc son đỏ ánh xanh, không quá thẫm như thế này sẽ là sự lựa chọn phù hợp. Chloe luôn tin rằng tình yêu là một phần thiết thực của cuộc sống và nếu may mắn gặp được đúng người vào đúng thời điểm thì cô gái ấy sẽ nở rộ, mọi thứ đều trở nên tươi mới, thơ ca hơn và Chloe chọn một màu đỏ san hô cho thời điểm này. Màu Something thuộc nhóm màu lip và đến màu này rồi thì Chloe phải nói rằng mình đánh giá chất son dòng Zero Matte Lipstick rất cao vì cho dù là màu đậm hay nhạt thì màu lên môi rất chuẩn, không cần phải quẹt qua quẹt lại quá nhiều lần và chất son lì mịn nhưng vẫn có đủ ẩm để không thấy rãnh môi hay làm khô môi. Và cuối cùng chính là Deep in Love. Chloe nghĩ mỗi người sẽ có những cảm xúc riêng về những khoảnh khắc sâu đậm nhất của tình yêu và không ai giống ai. Nhưng chắc chắn một cô gái nên cảm thấy như một nữ hoàng, không chỉ dừng lại ở việc được yêu thương, mà đó là lúc mình hiểu được giá trị của bản thân, biết tự yêu chính mình và cảm thấy là phiên bản tốt nhất của mình. Chloe gói hết những ý nghĩa đó vào một màu son đỏ trầm Red Dive, một trong những sắc đỏ đậm nhất của dòng son này. Đây là một thỏi son rất đẹp cho dù bạn chỉ đánh trong lòng môi hoặc là full môi. Và đó chính là 6 cung bậc của tình yêu mà Chloe muốn kể với mọi người ngày hôm nay, cũng như 6 màu son mà bản thân mình thích nhất trong collection Romand Zero Matte Lipstick. Dòng son này với thiết kế rất xinh và trendy từ ngoài vào trong, vẫn còn tổng cộng đến 20 màu son với 4 nhóm màu khác nhau là nude, red, mood và leaf để bạn khám phá đó. Chloe mong rằng mọi người đã thích video lần này và mình cũng rất tò mò muốn biết bạn thích cung bậc nào nhất mà Chloe vừa mới kể. Hãy comment cho Chloe biết kèm theo màu son bạn thích nhất nha. Stay gorgeous.